Rồi, chào các bạn nhá. Ngày hôm nay thì bên trung tâm chăm sóc xe Đăng Khôi sẽ giới thiệu đến cho các bạn một chiếc chìa khóa Smart Key thích hợp cho các cái dòng xe đã có start đã có cái nút đèn á, với những cái chìa khóa zin nguyên bản như thế này. Thì ngày hôm nay có thể là nâng cấp lên một cái chìa khóa Smart Key điện tử này như thế này. Nhìn rất là đẹp nhá. Đấy là cái chìa khóa chiếc MG này, nguyên bản zin theo xe. Thì bây giờ sẽ được cải tiến hoán đổi sang chiếc chìa khóa Smart Key này, sử dụng băng điện tử nhé, cảm ứng này, cùng đầy đủ tương tự như một chiếc chìa khóa zin theo xe. Thì sẽ giữ lại toàn bộ những cái tính năng như là lock, on lock, chế độ mở cốp, đóng cốp, chế độ đèn nổ từ xa và chế độ gập gương tự động, khóa cửa tự động. Thì với cái dòng sản phẩm mới này á, thì màu mã nó sẽ đẹp hơn, và thời hạn để sử dụng á là sử dụng pin sạc nhá, trong vòng là 30 ngày. 30 ngày thì mình sẽ dùng cái sợi sạc là mình sẽ sạc lại một lần, nên là cái remote của mình không cần phải thay pin nhá, không cần phải thay pin định kỳ. Khi nào mà pin yếu thì mình chỉ cần là mình lại sạc điện thoại, mình sạc nó vào thôi. Bởi cái cổng sạc ở phía sau này, sạc Type-C nhá, ở phía sau này nó rất là dễ sạc thôi, cứ gắm vào là mình sạc thôi nhá. Và để test cái tính năng của chiếc chìa khóa này, đây, thì sau khi mình đã đổi sang cái Smart Key này, thì đây mình bấm cái nút thì có thể có thể là bấm trực tiếp ở trên này này, bấm khóa cửa này. Bấm khóa cửa thì gương nó sẽ tự động là gập vào kìa. Các bạn có thể quan sát nhé. Bấm mở cửa này, đây, gương nó sẽ tự động là mở ra. Và đặc biệt thì giữ nguyên cái tính năng cốp nhá, giữ cốp này, tính năng giữ cốp thì cốp nó sẽ tự động mở này. Đây, cốp phía sau sẽ tự động mở, tức là nó sẽ giữ lại nguyên bản theo cái chìa khóa zin. Và đóng cốp thì cũng tương tự như vậy thôi. Đây, đóng cốp thì cốp nó sẽ tự động đóng này. Rất là tiện lợi nhá. Và với cái dòng này á thì tích hợp được rất là nhiều cái tính năng, nhìn nó rất là sang trọng, có thể là sử dụng các cái kiểu như là BM của Merc hay của Audi. Thì với cái dòng bất kỳ một cái dòng chìa khóa nào đã có nút đèn nổ từ xa, nút đèn nổ tích hợp, thì đều có thể là đổi thắng cái dòng Smart Key điện tử mới này nhá. Nhìn rất là đẹp luôn. Và cái thứ hai nữa là sẽ hỗ trợ là những cái dòng xe mà chưa có gập gương tự động thì nó sẽ tự động gập gương vào cho mình nhá, mình không cần phải sử dụng nút bấm nữa, mà nó sẽ tự động khóa cửa và gập gương cho mình luôn. Và ngoài ở những cái tính năng mà mình bấm ở phía bên trên cái mặt cây này đó, thì ở bên nút phía hai bên này cũng là thiết kế thêm cho mình những cái nút cứng, bấm cứng này, phải bấm cứng ở bên này thì mình khóa cửa này. Mình cũng có thể là bấm một bên này này nhá. Bấm mở cửa này. Tích hợp vừa là cảm ứng vừa là nút phím cơ cho mình. Nó nhìn rất là đẹp và rất là tiện lợi. Có nút nguồn để tắt mở. Nhìn sáng như một chiếc điện thoại thu nhỏ luôn nhá. Thì các bạn có nhu cầu thì có thể ghé đến là trung tâm chăm sóc xe Đăng Khôi, thì bên mình sẽ tư vấn, cũng như là các bạn có thể chọn được cái mẫu chìa khóa BM hay là của Mercedes hay là của là Audi, thì các bạn có thể là chọn để tích hợp lên cái chìa khóa của xe mình nhá. Vì có những cái dòng chìa khóa thì lâu ngày nó sẽ bị dùng lâu quá, nó sẽ bị háo mòn cái vỏ bên ngoài này, chày, nhìn nó rất là xấu, thì mình có thể đổi qua cái dòng này nhá. Các bạn có nhu cầu có thể ghé trung tâm chăm sóc xe Đăng Khôi, bên mình sẽ là hỗ trợ thi công cũng như là tư vấn cho các bạn nhé. Thấy rất là nhanh, rất là tiện lợi. Rồi, ok, chào các bạn.